Hello, xin chào tất cả các con học sinh lớp 5 nha, các con học sinh lớp 5 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ học bài ôn tập và bổ sung về giải toán tiếp theo. Ví dụ có 100 kg gạo được chia đều vào các bao. Bạn dưới đây cho biết số bao gạo có được khi chia hết số gạo đó vào các bao. Mỗi bao đựng 5 kg, 10 kg, 20 kg. Như vậy số kg gạo ở mỗi bao là 5 kg thì số bao gạo là 20 bao. Bởi vì 20 nhân 5 là bằng 100 kg. Nếu số kg gạo mỗi bao là 10 kg thì số bao nó phải là 10 bao. Bởi vì 10 nhân 10 là bằng 100. Số kg gạo ở mỗi bao 20 kg thì số bao là 5 bao. Như vậy khi số kg gạo ở mỗi bao gấp lên bao nhiêu lần thì số bao gạo lại được giảm đi bấy nhiêu lần. Đây người ta còn gọi là tỷ lệ nghịch đó nha các con. B. Bài toán. Muốn đắp xong nền nhà trong 2 ngày cần có 12 người. Hỏi muốn đắp xong nền nhà đó trong 4 ngày thì cần bao nhiêu người? Mức làm ở mỗi người là như nhau. Thì 2 ngày là 12 người, 4 ngày là bao nhiêu người? Như vậy muốn đắp xong nền nhà trong 1 ngày thì số người đó phải 2 ngày là 12 người, mà 1 ngày thì số người nó phải gấp đôi lên mới đắp xong được. Như vậy ta phải nhân lên thành 24 người. Như vậy muốn đắp xong nền nhà trong 4 ngày thì ta chỉ cần lấy 24 chia 4 bằng 6 người. Bước sau này là bước rút về đơn vị, đáp số là 6 người. Cách 2. Bài giải 4 ngày gấp 2 ngày, số lần là 4 chia 2 bằng 2 lần. Muốn đắp xong nền nhà trong 4 ngày thì ta cần số người là 12 chia 2 bằng 6 người thôi. Bước này là bước tìm tỷ số. Chú ý khi làm bài học sinh có thể giải bài toán bằng một trong hai cách trên. Ta đi vào bài số 1. 10 người làm xong công việc hết 7 ngày. Nay muốn làm xong công việc đó trong 5 ngày thì cần bao nhiêu người? 10 người làm hết trong 7 ngày. Thầy làm gọn nha. Thì một ngày thì cần là bao nhiêu? Là 70 người. Nếu mà làm xong công việc đó trong 1 ngày thì cần 70 người. Bây giờ nay muốn làm xong công việc đó 5 ngày. 5 ngày thì số người nó phải sao? Nó phải ít xuống. Như vậy 5 ngày thì mình cần 5 ngày, 1 ngày thì 70 người thì 5 ngày thì kéo dài thời gian ra thì số người nó ít xuống, cho mình lấy 70 chia cho 5 là bằng 14 người. Và đáp số là 14 người. Tôi qua bài số 2. Một bếp ăn dự trữ gạo đủ cho 120 người ăn trong 20 ngày. Thực tế có 150 người ăn. Hỏi số gạo dự trữ đó đủ ăn trong bao nhiêu ngày? Mức ăn của mỗi người là như nhau. Số gạo dự trữ nên là 120 người mà ăn trong 20 ngày. Bây giờ cùng một số gạo đó thì một người ăn thì số ngày nó sẽ tăng lên. Như vậy một người ăn này. Người ăn là nó sẽ là 120 nhân 20 là bằng 2.400 ngày. Thực tế là có 150 người ăn. Nếu mà 150 người ăn thì nó sẽ giảm xuống. Người ăn thì ta lấy 2.400 ta chia cho 150
Đây là nó sẽ bằng 16 ngày thôi. Và đáp số 16 ngày. Bài số 3. Để hút hết nước ở một cái hồ phải dùng 3 máy bơm làm việc liên tục trong 4 giờ. Vì muốn công việc hoàn thành sớm hơn nên người ta dùng 6 máy bơm như thế. Hỏi sau mấy giờ sẽ hút hết nước ở hồ? 3 máy bơm làm việc liên tục trong 4 giờ. Như vậy nếu giờ một máy bơm thì bao nhiêu? Một máy bơm thì chắc là số giờ nó phải tăng lên, cho nên ta lấy 3 nhân 4 là bằng 12 giờ. Vì muốn công việc hoàn thành sớm hơn nên người ta dùng 6 máy bơm. 6 máy bơm thì số giờ nó sẽ giảm xuống, nên ta lấy 12 ta chia cho 6 là đã bằng 2 giờ. Vậy đáp số là 2 giờ. Như vậy là những bài toán đây là những bài toán mà sau này các em lên lớp trên là người ta gọi là tỷ lệ nghịch. Tỷ lệ nghịch là tức là gì? Đại lượng này tăng lên thì đại lượng kia giảm xuống. Đó. Ví dụ số người mà tăng lên cùng một số gạo mà số người tăng lên, số người mà ăn tăng lên đó thì gạo nó mau hết, số ngày nó sẽ giảm xuống. Rồi số người nó giảm xuống thì số gạo nó sẽ, số ngày ăn thì nó sẽ tăng lên. Người ta gọi là tỷ lệ nghịch. Các con sinh lớp 5 thân mến, bài học ôn tập và bổ sung về giải toán tiếp theo đến đây là hết rồi. Và xin chào tạm biệt tất cả các con và hẹn gặp lại clip sau nhé. Bye bye.